Kính chào quý khán thính giả của PhoBolsaTV. Một lần nữa Andrew rất là hân hạnh được đến với chương trình Góc nhìn của Andrew Lê. Và hôm nay chúng ta sẽ có một vị khách mời rất đặc biệt tên là anh Michael Alfaro, là một trong những người đã rất thành công trong việc gây quỹ giúp cho những ứng cử viên chính trị tại Hoa Kỳ dòng chính. Và như quý vị đã biết, có nhiều lần PhoBolsaTV đã phỏng vấn anh, và anh là những gương mặt trẻ và đang trỗi dậy rất là mạnh mẽ cho những cái chương trình gây quỹ, nhất là cho Tổng thống Donald Trump. Tất nhiên trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ phỏng vấn anh với những cái điều đáng quan tâm cho cộng đồng Việt Nam của chúng ta tại Hoa Kỳ. Những gì anh Michael chia sẻ sẽ là những quan điểm rất riêng và rất là có cái góc nhìn riêng của anh ta, và nó không hẳn là sẽ đại diện cho quan điểm của PhoBolsaTV. Tuy nhiên chúng tôi cũng nói trước rõ cho quý khán thính giả cũng biết, và nếu có những câu hỏi nào quý vị cũng có thể gửi vào chương trình để chúng tôi cùng biết. Bây giờ chúng ta sẽ cùng lắng nghe anh Michael Alfaro. Michael, please introduce yourself to our audience and telling us who you are and what you're doing. Hi, my name is Michael Alfaro. I am a consultant to the President of the United States, President Donald J. Trump, as a political finance fundraiser. I also am a senior advisor for Patriot Freedom PAC. It's a political action committee that supports those who are tough on China and those who support the President Trump's America First agenda. And I'm also a small business owner as a lobbyist from Capitol Hill and Friends. I represent many clients, in fact, many clients even from Vietnam and American Vietnamese community as well too. Có gì mới? JJ Cashback, hệ thống bớt tiền giúp người dùng tiết kiệm khi ăn uống hoặc sử dụng dịch vụ có trong hệ thống. Có hoa hồng cho người giới thiệu bạn bè và người thân. Đăng ký không cần vốn vẫn kiếm được tiền, không cần xài vẫn có tiền. Hãy cùng Andrew quét mã QR code để đăng ký cùng tiết kiệm tiền ngay hôm nay nhé. Thank you. Kính thưa quý vị, anh Michael vừa mới giải thích cho chúng ta là anh một trong những cố vấn cũng như là cộng sự rất là thân thiết của cựu tổng thống Donald Trump. Anh ta cũng là một cái người gọi là fundraising, có người là người đi gây quỹ. Anh ta làm việc cho một cái bộ phận gọi là Freedom PAC, là những cái tổ chức Political Action Committee, là những cái tổ chức ủy ban về những hành động chính trị tại Hoa Kỳ. Anh cũng là một business owner, ảnh là một người kinh doanh riêng của ảnh, và cái công việc của ảnh đó là đồng thời cũng giúp cho những cái nhà Lobbyist, là những người giúp đỡ và gọi là kêu gọi sự ủng hộ trong Nhà Trắng, trong chính trị. Anh ta cũng có rất là nhiều bạn, và đồng thời là anh ta cũng là một trong những người có ảnh hưởng đối với những cái nhóm mà chống Trung Quốc rất là mạnh mẽ. Yes, Michael. In terms of being here in our PhoBolsaTV studio, why is it that important for you that PhoBolsaTV has been the place or the platform for you to come to visit this time, and what message do you have for us as our Vietnamese audience? Well, Bosa TV is my most trusted television channel and media channel for the Vietnamese community, both home and abroad. They're fair, they're balanced. They don't have a right side or a left side. They just have a side to make sure that the Vietnamese community gets the updates on what's going on, what's the insights with the politics, what's insights with the latest business trading and opportunities for both American and abroad Vietnamese, people. And again, for part of that question is why Bosa? Why Little Saigon? Why Little Saigon? Well, I flew in from DC, Washington DC, and prior to that, I was with Dr. Oz, as you know, as his with the celebration party for his campaign for senator. But I'm here because I'm speaking with other American business owners who are ready and willing to invest and to strengthen our relationship with Vietnam. And they're meeting with other Vietnamese business leaders in the community, and we're trying to see how we can,
advance in education and technology. And we're all excited to continue to further our relationships, both here in the community in Vietnam, and here at home. Michael, Andrew hỏi anh Michael là tại sao kỳ này anh đến với PhoBolsaTV và tại sao là anh đến ghé thăm Little Sài Gòn trong cái dịp mà anh đi công việc ở đây. Thì anh nói rằng là PhoBolsaTV là một trong những cái nguồn đưa tin truyền thông, những hãng truyền thông uy tín và được nhiều người tin tưởng ở Mỹ cũng như tại Việt Nam. Anh nói rằng là PhoBolsaTV rất là công bằng và là một cái đài mà có thể trình bày từ mọi hướng. Họ không phải ở bên phải hoặc bên trái, họ đứng ở giữa và cho cái sự trình bày một cách rất là trung thực và cân bằng. Và khi mà tôi đến Phúc Lộc Thọ này đó, thì trong cái dịp mà tôi đến đây thì tôi có gặp trước đây thì có gặp Dr. Oz trong cái chương trình kỷ niệm cũng như là cảm ơn cho suốt cái cuộc tranh cử của ông Dr. Oz hôm tuần trước. Và sau đó tôi cũng bay qua Cali để dự một cái buổi họp với nhiều cái nhà kinh tế. Thực ra hiện nay đang có rất là nhiều nhà kinh doanh thương mại, họ đang muốn đầu tư vào cái mối quan hệ giữa Hoa Kỳ Việt Nam. Và tôi đến đây là để đại diện và làm cho những cuộc họp đó trở nên thực tiễn. Sẵn dịp đến thăm đây thì tôi cũng cho các bạn biết rằng là tôi muốn đóng góp trong cái phần nào đó để phát triển cái mối quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. Tôi rất là vui mừng vì thấy rằng đây là một trong những cái phương tiện, những cái cách mà để chúng tôi có thể đẩy xa hơn nữa cái mối quan hệ của Việt Nam trong mối quan hệ hữu tương đó. Thank you very much for your interest in advancing or furthering the good cause, American interest as well as Vietnam interest in your career. Recently, you've seen a lot of Vietnamese new figures, old figures. Political careers has been something that the Vietnamese community involved more seriously. We have seen people in the House representative level, not so far as much as the senator level, but they reach into the House level. We've seen a lot of political careers at the local level as well. What do you see our Vietnamese political careers right now, and what is needed furthermore? What could be done better in order we can get the success rate or the voting success to a higher record? Well, thank you for that question. A local champion that we have here is Amy Phan West, a Vietnamese immigrant who now sits on the city council of Orange County, and she's resilient. She ran for Congress not once, not twice, but 3 times, and was unfortunately defeated, came up short. However, that didn't stop her. She decided to run for city council, and she now just had her first victory. And so I believe that the more we embolden, the more we strengthen, the more we believe in our abilities as American Vietnamese community, the more we can show Washington and the elitists that we are to be recognized and to be taken seriously. So it starts at the local level. You have to care. You have to get involved. And even if you fail 1, 2, 3, you're going to eventually going to stand up. You're going to declare victory like Amy Phan West. And we also see Nguyen, State Senator Nguyen. She just went from assemblywoman to now being elected as a state senator. And we hope that she has great plans in the future to maybe run for Congress. Mm-hmm. And we would gladly support her from the Trump campaign if she chooses to work with us to help advance the American First agenda. Thank you. Andrew hỏi anh là như vậy thì trong cái công việc chính trị của anh thì anh đến thăm Phúc Lộc Thọ kỳ này, chắc chắn anh đã thấy là rất có nhiều cái sự bầu cử vừa qua, những kết quả chúng ta cũng thấy có những kết quả rất là mong đợi, có những kết quả cũng không được như sự mong đợi. Như vậy thì anh có lời khuyên nào cho cộng đồng Việt Nam, và nhất là với cái kinh nghiệm là có người đã từng đi vận động hành lang cho rất là nhiều cái cuộc tranh cử chính trị,
thì anh thấy cộng đồng Việt Nam như gần đây Andrew cũng thấy rằng là họ cũng đã tiến dần, hoặc là chúng ta cũng đã tiến dần đến những cái chức vụ giống như là dân biểu của Thượng viện, của Hạ viện Hoa Kỳ, và tất nhiên là chưa thấy thượng nghị sĩ nào trong những cái vai trò đó, nhưng mà rồi một ngày đó sẽ đến. Như vậy thì trong cái vai trò chuẩn bị đó, anh thấy là cộng đồng Việt Nam cần có chuẩn bị gì hơn nữa, điều gì có thể làm tốt hơn nữa để cho cái mức độ thành công, cái độ đậu trong vấn đề bầu cử của người Việt Nam trở nên có những cái kỷ lục mới. Thì anh trả lời rằng là như các bạn đã biết là trong cái cuộc bầu cử vừa rồi, các bạn có Amy Phan West, cô ta trước đây cũng đã từng tranh chức cho những cái chức gọi là dân biểu của tiểu bang. Cô ta tranh cử 1 lần, 2 lần, 3 lần nhưng mà đều thua, đều thiếu phiếu hết. Nhưng mà cuối cùng thì chẳng có điều gì đã stop cô và không ngừng cô lại, và cô đã cuối cùng là đã thắng, và bây giờ đang có cái chiến thắng đầu tiên là một nghị viên của thành phố. Điều đó cho chúng ta thấy như thế nào? Đó là các bạn càng cố gắng, càng chứng tỏ bản năng và kỹ năng của mình, thì các bạn sẽ càng cho Washington DC thấy rằng cái sự quan trọng và cái tầm nhìn quan trọng và cái sự nghiêm túc của các bạn trong vấn đề làm chính trị. Các bạn phải cứ liên tục tham gia vào những hành động chính trị, những công việc của cộng đồng, và liên tục đứng lên, thì chắc chắn các bạn sẽ thành công. Như các bạn đã thấy trong thành phố trong tiểu bang của các bạn đã có dân biểu Janet Nguyễn, và tiến tới hiện bây giờ bà ta đã đậu vào cái chức là thượng nghị sĩ của tiểu bang. Tương lai là bà ta cũng có thể là đậu vào cái chức là thượng nghị sĩ của tiểu bang, đại diện tại Quốc hội của Hoa Kỳ. Và tôi một lần nữa tôi cũng rất là vui để có thể yểm trợ bà Janet Nguyễn và support bà trong cái chương trình của ông tổng thống Donald Trump, đó là đặt nước Hoa Kỳ lên trên hết. Yes, that sounds very promising on the end of assisting and helping the Vietnamese people to grow in terms of political career. In terms of your future work with the Vietnamese, like you said, you want to further up the relationship between Vietnam and America, as well as turning American interests become first. What are the most concerned right now issues that you think would be affecting the America future of elections, and what are the heads up that you want our audience to know? Well, before I get into elections, I wanted to talk about the election results. We just took back the House, the Republican Party. And what does that mean for our constituents in the Vietnamese community, both home and abroad? It means that the Foreign Affairs Committee is going to impose the strongest sanctions against China in which we have never seen before. And we already received word that the President Biden, with his support, is going to enforce it stronger than what President Trump has ever done. So what that means is the trade war is back on with China, because the rise of China poses a threat to Taiwan and also poses a threat on everyone in the Southeast China Sea. With the war trade, what it means is an opportunity again for Vietnam to take in good paying, high paying manufacturing jobs. What we saw from the last trade war, Apple decided to relocate their headquarters to Vietnam. And what we're going to see is many manufacturing companies is going to start pouring into Vietnam. And what the Foreign Affairs Committee is doing right now, along with the White House, they're meeting with all of the top business entrepreneurs in every sector. And they're asking them, what is the good and bad of Vietnam? And can we trust Vietnam? Can we have a thriving relationship for further investment and development? Because not all the jobs are going to come back to America. We need those jobs to go to another alternative country. And right now that alternative country is Vietnam. So it's important for Vietnam to make sure that they're doing everything that they always have been doing.
by being a fair business partner. You want to make sure, if I was to speak with the Vietnamese government officials, I would tell them to make sure that all your payments are paid on time, and making sure that transparency is paramount. It's a priority number one, because if they can continue to keep their commitment, being fair traders and partners in the region, then we will see a big spike of flow of American interests, American businesses flowing into Vietnam, which is going to help the economy. It's going to help the people, and it's going to make America and Vietnam's relationship stronger than it's ever been before. Thank you for your very long answer. Andrew hỏi một cái câu hỏi là như vậy thì anh thấy những cái mối quan tâm nào trong vấn đề chính trị mà anh muốn nhắn nhủ đến cộng đồng của PhoBolsaTV được biết gần đây đối với nền chính trị của Hoa Kỳ. Cho nên trước khi tôi trả lời cái câu hỏi của Andrew thì tôi sẽ muốn nhắc đến cái kết quả bầu cử vừa qua là ở Hoa Kỳ chúng ta đã chiếm lại được Hạ viện, và đó là một cái thành công. Mặc dù là cái thằng con số rất là nhỏ, nhưng mà chúng ta đã chiếm lấy Hạ viện. Và điều đó có nghĩa là gì? Điều đó có nghĩa là những cái chính sách lược mà để đối đầu với Trung Quốc thì cũng sẽ mạnh hơn, và nó sẽ có những hướng lợi cho Việt Nam ngay tại Hoa Kỳ cũng như tại Việt Nam. Điều đó có nghĩa là gì? Ủy ban đối ngoại của Hoa Kỳ hiện bây giờ họ đã đưa ra những chính sách để chống lại Trung Quốc rất là nhiều. Nhiều lời đồn đoán đã cho rằng chính quyền của ông Biden sẽ tiếp tục đẩy mạnh và còn mạnh hơn nữa so với dưới thời của Tổng thống Donald Trump. Hiện bây giờ thì Trung Quốc đang có những kế hoạch đang chống lại ngay cả Đài Loan, cũng như là chống lại những đất nước, những cái nước ở phía Nam Đông Nam Á. Và trong cái trận chiến thương mại vừa rồi thì chúng ta cũng đã thấy rằng có rất là nhiều cái công việc xuất khẩu lao động, những công việc nhà máy sản xuất đã rời bỏ Trung Quốc. Chúng ta thấy Apple đã dọn văn phòng của họ, văn phòng chính từ Trung Quốc qua Việt Nam. Chúng ta cũng đã thấy rằng rất là nhiều cái công việc sản xuất khác nữa đã đến Việt Nam. Và cái ủy ban đối ngoại này họ cũng sẽ tiếp tục dùng những cái sự phát triển đó, những cái cộng đồng đó. Hôm vừa rồi họ đã tổ chức một cái cuộc họp, rất là nhiều top companies đã đến để tại Washington DC để họp, và họ hỏi câu hỏi rất là quan trọng là cái điều tốt và cái điều tệ nào ra từ mối quan hệ của Hoa Kỳ đối với Việt Nam. Và cái câu trả lời của họ là có cái câu hỏi nữa là liệu Hoa Kỳ có thể tin cậy Việt Nam được hay không? Can America trust Vietnam? Bởi vì như các bạn thấy rằng trong cái mối quan hệ căng thẳng giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc thì chắc chắn nó có những cái công việc nó không thể quay trở lại Hoa Kỳ được, nó cũng sẽ đi qua nước khác. Thì những nước khác đó là nước nào? Trong khi đó chúng ta thấy ở đây đối với Việt Nam thì rất là nhiều công việc khác mà nhiều công ty ở nước Mỹ đã tin tưởng Việt Nam. Cho nên là Việt Nam cần phải giữ và làm tất cả những gì họ có thể làm để giữ một cái mối quan hệ thương mại công bằng và trở nên một cái partner rất là quan trọng đối với Hoa Kỳ. Họ phải trở nên tiếp tục transparent, có nghĩa là cởi mở và chân thành và rõ ràng, minh bạch. Cần phải trở nên một cái mối quan hệ partner, hỗ trợ và một cái người gọi là đồng hành đối với Hoa Kỳ một cách công bằng. Và chúng ta sẽ thấy là rất là nhiều điều, và chắc chắn các bạn sẽ thấy sự tăng trưởng một cách đột phá của những cái dòng thương mại của Hoa Kỳ trở về với Việt Nam. Điều đó sẽ giúp cho người Việt Nam rất là nhiều, và tất nhiên sẽ làm thăng tiến cái mối quan hệ của Việt Nam cũng như Hoa Kỳ. On the concerns that you have for the elections. Yes, so in Alaska we have ranked choice voting, and also in the state of Nevada, ranked choice voting is a rigged system to keep the political ruling class in power. Okay, go ahead. And what's the scary part of it all is that no longer with ranked choice voting, you have a Democrat or a Republican. You don't have a two-party system. You have candidates running, and they're running to win the losing vote. So
the way it works is, if you want me to explain more, with ranked choice voting, is you have 4 candidates. I will stop you right there and I will Okay. come back for the explanation. Kính thưa quý vị, anh Michael Alfaro là một người có kinh nghiệm trong vấn đề bầu cử tại Hoa Kỳ, và một cái điều mà gần nhất anh ta mới vừa trình bày cho PhoBolsaTV mà Andrew cũng thấy rằng đối với bản thân Andrew cũng là một điều hoàn toàn mới mẻ. Đối với Hoa Kỳ cũng là một điều rất là hoàn toàn mới mẻ, nhưng mà anh thấy rằng nó đã bắt đầu sử dụng ngấm ngầm, nhất là 2 tiểu bang mà anh vừa giải thích là tiểu bang Alaska cũng như là tiểu bang Nevada. Cái mà anh ta muốn tất cả mọi người Việt Nam và quý khán thính giả của PhoBolsaTV được biết đó là cái hệ thống bầu cử mới, nó gọi là Ranked Choice Voting, hay nói tóm tắt gọi là RCV, Ranked Choice Voting. Rank cái đó là R-A-N-K, rank có nghĩa là cái tầng lớp á, ranking á, xếp loại á, choice là cái sự lựa chọn và voting là cái sự bầu cử. Ranked Choice Voting, cái hệ thống này nó đã thực hiện ở Alaska cũng như là ở Nevada. Cái cách thức của nó thì tí xíu nữa anh Michael sẽ giải thích chúng ta như thế nào, nhưng mà anh nói rằng cái hệ thống này nó rất là nguy hiểm. Bởi vì sao? Bởi vì các bạn sẽ không còn hai đảng một cách rõ ràng nữa, dân chủ hoặc là cộng hòa, Democrat or Republican, nhưng mà cái hệ thống này nó sẽ cho các bạn trộn lẫn vào với nhau, và chúng ta hãy cùng nghe anh Michael giải thích một cách cụ thể hơn. Xin mời. So in order to win in ranked choice voting, you don't have values. You just run on whatever issue can keep you in power. So your principles will always compromise to retain power. We no longer have a party system where one side of the aisle thinks different than the other, and you're working with each other, to come up with solutions from positions of difference. And this is what our democracy, was built from in the Constitution. The ranked choice voting system changes that because we're no longer coming from a place of morals and values. We're now arguing legislation that's based on, what's going to keep the politician in power. And so that's why it's scary that we have ranked choice voting, is because politicians are not running on values, but what's going to keep them in power. Okay. Cái hệ thống này nó nguy hiểm ở chỗ là nó không có những cái giá trị thực tiễn hoặc là đích thực một cách rõ ràng, nhưng mà nó được thiết kế ra bởi một số người đứng đằng sau của nó để đem đến một cái sự gọi là giữ cái quyền cai trị trong tay của những nhà chính trị mà họ muốn. Cái hệ thống này nó cho chúng ta thấy rằng là không phải những cái giá trị hay đạo đức, và thường thì chúng ta thấy rằng là cộng hòa hay là dân chủ thắng thì bên thua hoặc là bên thắng phải điều đình với nhau và làm việc với nhau dựa trên những cái giá trị đạo đức, rồi họ đưa ra những cái kết luận chung để đạt được những cái thỏa thuận chung và tiến hành làm việc. Cái hệ thống RCV này thì nó thay đổi tất cả những cái đó, nó không cho chúng ta có những cái giá trị đạo đức hay là những cái giá trị tinh thần nào cả nữa, hoặc là văn hóa, nhưng mà đổi lại là nó nhấn mạnh đến vấn đề pháp luật và luật pháp. Phải dựa vào luật, dựa vào tranh cãi, dựa vào pháp lý nhiều hơn nữa để giành lấy cái quyền lực ai thắng hoặc là thua trong vấn đề pháp lý nhiều hơn. So you have Democrats now running for office and they're endorsing Republicans, and Republicans are now endorsing Democrats because they want to gain more votes from the ranked voting system. Như chúng ta thấy một cách cụ thể hơn nữa là bây giờ các bạn đã bắt đầu thấy có một số các đảng viên của đảng Dân Chủ thì lại ủng hộ cho những cái đảng viên của đảng Cộng Hòa. Rồi sau đó chúng ta cũng thấy những đảng viên của đảng Cộng Hòa lại đi ủng hộ một số các đảng viên của đảng Dân Chủ. Họ làm như vậy là tại sao như vậy? Họ làm như vậy là bởi vì sao? Họ muốn có những cái phiếu bầu khác và họ muốn hưởng lợi từ cái hệ thống RCV này. RCV. So you have
4 candidates running for office. And as a voter, I have to rank who's my favorite, who's my second favorite, who's my least favorite, and who's the worst. So first, second, third, and fourth. Those are my options. Traditionally in America, you're going to vote only for one candidate. This time, you vote for 4 candidates, but you have to rank in the order of which who you like the most to who you don't like, who's the worst candidate. Yeah, then. Go ahead and explain that. Ok. Theo cái hệ thống của RCV đó, thì trước đây chúng ta có cái hệ thống là có 2 người, chúng ta chọn 1 trong 2, đúng không ạ? Nhưng mà bây giờ với cái hệ thống mới này thì họ sẽ để trên cái phiếu bầu là 4 người, và các bạn phải chọn người các bạn thích nhất, người các bạn thích thứ nhì, người các bạn không thích và cái người bạn ghét nhất. Như vậy sẽ có cái 4 lựa chọn như vậy. So whoever wins the most votes and the first choice vote for the first two, for the first round, will advance to the second round. The third and fourth place will be eliminated. Then you advance to the second round. In the second round, they look at who has the most second choice. So who voted, who are the candidates who got the most second votes. So if the second place beats the first place with the second votes, then it goes to the third round. If it goes to the third round, then they tally up who has the most votes of everyone, and whoever has the most votes of everyone wins the election. Như các bạn thấy, anh dùng 4 ngón tay của anh để anh giải thích rất là rõ. Thứ nhất là vòng đầu tiên khi họ bầu cử đó, thì người nào có số phiếu thích nhiều nhất sẽ đứng đầu. Rồi cái người nào có số phiếu thích thứ nhì á, thì sẽ đứng sau, đứng thứ hai. Và đây là cái vòng đầu nha các bạn. Thì trong cái vòng đầu á, người thích thứ ba và thứ tư sẽ bị loại, còn lại 2 người. Rồi họ sẽ đến một cái vòng tiếp theo, đó là họ coi thử là trong 2 người này đó, người nào có cái phiếu thích thứ nhì á, các bạn nhớ không? Cái second choice đó, ai là người có cái second choice nhiều hơn. Nếu người đầu này có nhiều hơn thì cái cuộc bầu cử là done, là xong. Nhưng mà nếu cái người thứ hai này mà có cái số thích số 2 nhiều hơn thì họ sẽ đi vào vòng 3. Và trong cái vòng 3 đó thì họ sẽ lấy cái phiếu bầu thích nhất và phiếu bầu thích nhì cộng lại. Ai có cái số lượng phiếu tổng đó lớn hơn thì người đó là người thắng chung cuộc. Yes. So the ranked choice voting system is very confusing, and it takes a long time to declare who is the victor of the race. So in Alaska, we won't even know the results until after Thanksgiving, and it even can roll over to December. So this creates a lot of chaos within the community because we're going to have a difficult time trusting the system if the average American voter doesn't understand it. And they're not allowing lawyers and poll watchers and observers be in the room as they're tallying up these votes. So we're going to have another protest to follow after the election. Ok. Như vậy thì cái hệ thống RCV này đó các bạn, nó tạo nên những cái sự hiểu lầm và rất là dễ bị lẫn lộn. Và như chúng ta đã thấy đó, thì trong cái cuộc bầu cử vừa qua rất khó, thậm chí là nó kéo dài thời gian để tuyên bố ai là người thắng cử. Như trên Alaska đó, có thể là đến tháng 12 này luôn mới biết được cái kết quả ai là người thắng cử. Và như trong cộng đồng của chúng ta đó, nhiều khi chúng ta thấy rất là khó để có thể tin tưởng vào cái hệ thống bầu cử. Như ngày hôm nay các bạn thấy cái hệ thống RCV này bây giờ nó đang thực hiện ra trong một số tiểu bang, và đây là cái quyền của các tiểu bang, họ lựa chọn cái cách bầu cử này, và họ không cho phép các luật sư hoặc là những cái người quan sát viên vào trong những cái phòng đếm phiếu, nhưng mà họ tự đếm phiếu và họ tự đưa vào bảng để họ đếm với nhau. Cho nên chúng ta cần phải có một cái sự biểu tình lần tới là một cách công khai để chúng ta chống đối vào cái chuyện này. So
So former Governor Sarah Palin reached out and said that she's going to challenge this by passing a law at the state level to eliminate ranked choice voting. And Senator candidate Kelly Tshibaka is going to file a federal lawsuit that's going to reach the Supreme Court. They're going to sue and fight ranked choice voting to eliminate it because it's unconstitutional. It's not only unconstitutional, but Alaska, the state of Alaska, will lose 3 delegates, which is 3 delegates that for the past 40 years has always been towards the Republicans. So which means if President Trump or Ron DeSantis or Governor Abbott of Texas decides to run for office and they were to run an election, they'll have a more difficult time of winning the presidency because Alaska will be exempt from 3 electoral college votes, which makes it more favorable for the Democrats. I see. Và như vậy như các bạn đã thấy bà cựu thượng nghị sĩ Sarah Palin của Alaska, bà ta đã chống lại cái việc này và bà nói rằng bà sẽ cố gắng sẽ đưa ra một cái luật ở cái tầm tiểu bang của Alaska để chống lại cái chuyện đó và loại bỏ cái việc bầu cử theo cái hệ thống RCV này. Bà thượng nghị sĩ Kelly Tshibaka cũng nói rằng là bà sẽ nộp đơn và kiện cái chuyện bầu cử cái kiểu này lên đến tòa án tối cao pháp viện để mà chống lại, bởi vì điều này nó rất là vi hiến. Nói tóm lại là Alaska nếu mà họ sẽ bị kiện và thua đó thì họ sẽ bị exempt, có nghĩa là loại bỏ ra khỏi cái hệ thống bầu cử 3 phiếu delegate, 3 phiếu tổng đó của cái hệ thống bầu cử liên bang. Và như vậy cái điều đó nó sẽ có lợi cho đảng Dân Chủ nhiều. Và nếu ông cựu tổng thống Donald Trump hoặc là ông Ron DeSantis mà ra bầu cử để muốn chiếm lấy 3 cái phiếu bầu cử phổ thông của tiểu bang Alaska thì điều này phải rất là khó và bất lợi cho họ. Và chuyện này đương nhiên là sẽ rất là có lợi cho tiểu bang Democrat hoặc là đảng Dân Chủ. So ranked choice voting is supported by foreign lobbyists that represents interests of China, Iran, Saudi Arabia, and other foreign countries who wants to export our oil overseas, who supports the Green New Deal. And the reason why they're supporting and ranked choice voting is because they know that for the next 20, 30 years, Alaska, Nevada, the politicians that they put there will continue to export our oil overseas, which brings our price at the pump here in America up to $6 to $7 per gallon. If we drill in the United States, our oil and our gas price can drop down to $1.30 per gallon. And so the real motive behind it is to benefit China, benefit Iran, benefit Saudi Arabia, benefit other foreign countries. Would you say Russia? Russia as well. Và anh tiếp tục giải thích đó là như các bạn đã thấy là cái cách thức mà bầu cử này đó thì nó được hỗ trợ bởi những cái đất ở nước ngoại bang của Hoa Kỳ, giống như là trong đó có Trung Quốc nè, có Iran nè, có Saudi Arabia nè và những cái đất nước khác, trong đó có luôn cả Nga luôn. Lý do mà họ muốn làm cái chuyện này đó là bởi vì khi mà họ ủng hộ những cái nhà chính trị gia này và họ yểm trợ họ bằng một cách nào đó, họ ảnh hưởng vào cái nền chính trị của Hoa Kỳ, thì họ cũng biết chắc rằng khi những nhà chính trị này ở trong cái hệ thống của Hoa Kỳ, họ sẽ ủng hộ những cái đất nước đó và sẽ xuất khẩu dầu ra khỏi nước Mỹ. Họ biết rằng là nếu mà Hoa Kỳ khai thác dầu mỏ ở nước Mỹ thì dầu mỏ của chúng ta sẽ chỉ có tốn là khoảng $1.30 một gallon mà thôi. Và khi mà họ ủng hộ những cái nhà chính trị theo cái hướng đó đó thì họ sẽ có lợi, và cái chuyện này nó sẽ có ảnh hưởng lợi trực tiếp cho Trung Quốc, Iran, Saudi Arabia và những nước khác, trong đó có luôn cả Nga.
And we're also seeing that ranked choice voting is not just stopping in Alaska and in Nevada, but it's also being introduced in Connecticut to vote. Do you want ranked choice voting or not? And the Democrats are planning to launch ranked choice voting even here in California. And so we as a Vietnamese community must do everything we can to say no to ranked choice voting because we care about the sovereignty of Vietnam, that it shouldn't be influenced, it shouldn't be bullied, it shouldn't be tampered with China. And so with ranked choice voting system, it's going to make sure that politicians who align with China and not align with Vietnam sovereignty gets into office and stays in office. Như anh Michael cũng đã tiếp tục giải thích, đó là cái ranked choice voting này đó hiện đã có ở Alaska cũng như Nevada và thậm chí là ngay cả Connecticut, và đảng Dân Chủ đang muốn thực hiện nó và muốn đưa nó vào cho cả tiểu bang California luôn. Trong tương lai, nếu mà người Việt Nam của chúng ta, các bạn đứng lên, các bạn chống lại cái chuyện này, tại vì nếu không á thì những cái chính sách này nó sẽ được thực hiện ngay tại California luôn. Và nếu những ai mà ví dụ như Trung Quốc họ đưa vào cái nghị trình này và họ ủng hộ người đó thì người đó sẽ ở hoài trong vị trí chức vụ đó và họ sẽ không ra khỏi. Và nếu họ có những chính sách nào chống nghịch lại với Việt Nam hoặc là chống nghịch lại với ngay cả Hoa Kỳ, các tiểu bang của bạn đang sống, thì họ cũng sẽ ở trong cái power của họ hoài luôn và họ rất là khó để mà bướng họ ra ngoài. We actually have a very large Vietnamese community in Anchorage, Alaska. So I went to live in Alaska for about 3.5 weeks working the election. And I was surprised to see so many restaurants, and not just that, but we have a good fishers. We have fisher crews, charter crews that are owned by Vietnamese businesses. A lot of them that I spoke to, they said it was a cheaper flight to hop from Vietnam into Anchorage, Alaska, and they also have more job opportunities available because of the cold weather. Many people don't desire to live in that type of environment, but good, hardworking American Vietnamese business owners and entrepreneurs are resettling at a very record alarm-breaking numbers in Anchorage. So you would be surprised that how large the Vietnamese population is there. So it's important that as they're watching your channel in Anchorage, that when ranked choice voting comes on the ballot, they must vote no for ranked choice voting because it's not going to represent the Vietnamese community in Anchorage for their best interests. Anh nói tiếp theo là tôi trước đây đã làm việc và sống khoảng 3 tuần rưỡi tại Alaska, và tôi thấy rằng là người Việt Nam của các bạn ở đó rất là nhiều, và tôi ngạc nhiên thấy rất là nhiều cái nhà hàng phở ở Alaska. Có rất là nhiều người Việt Nam đi đánh cá ở trên vùng đó, và họ nói rằng là cái vé máy bay từ Alaska về Việt Nam nó cũng rẻ tiền hơn. JJ Cashback, hệ thống cashback giúp người dùng tiết kiệm khi ăn uống hoặc sử dụng dịch vụ có trong hệ thống. Có hoa hồng khi người dùng giới thiệu bạn bè và người thân đăng ký, không cần vốn vẫn kiếm được tiền, không cần xài vẫn có tiền. Hãy cùng Thủy Vân scan QR code để đăng ký miễn phí ngày hôm nay. Và bây giờ chúng ta quay trở lại với anh Michael với những câu hỏi cuối cùng, là tại sao chuyện này quan trọng và kế hoạch sắp tới của anh là gì? I'd like to ask you a few more questions before we wrap this up. Why is it so important, and what is your next plan for your campaigning, as well as the plan, a rigor plan in order to help the Republican Party to or the overall American society against this scheme? Good. Well, our plan is, I was invited by Sarah Palin to meet with her recently, and we're going to challenge ranked choice voting. So I plan to raise $1 million to pay for all legal expenses, so that way we can get ranked choice voting on the ballot, so the Alaskan people can vote. They don't want this ranked choice voting system anymore, and so that will take about 2 years. But I'm pledging
$1 million on behalf of my client to make sure that we terminate ranked choice voting. The second thing I'm going to help out is Senator candidate Kelly Tshibaka. Right now, she won the election as having the most overall votes. She came out ahead with 3,000 votes. However, she can very well lose the election with ranked choice voting. So we're going to challenge that at the federal court up to the Supreme Court. And I pledge to also raise her an additional $1 million to help pay for her legal fees. It's important that our Vietnamese community is educated and informed on PhoBolsaTV, so that way they know what their choices are, and that a choice for ranked choice voting is not a choice for their best interest. It's in the interest of foreign actors and foreign governments who want politicians to vote and to continue to support them, and not our allies in South China Sea, and not for our American interests. Thank you. Andrew hỏi như vậy và anh trả lời rằng là tôi đã được bà Sarah Palin ở Alaska mời tôi đến để mà nói chuyện về cái vụ này, và sau khi đã hiểu được cái vấn đề nghiêm trọng của cái vấn đề bầu cử sắp mới này đó, cái hệ thống mới này đó, thì tôi đã hứa với khách hàng của tôi là bà Sarah Palin là tôi sẽ gây quỹ khoảng $1 triệu để giúp cho cái vấn đề chi phí của pháp lý, nhằm giúp cho những cư dân của tiểu bang Alaska để chống lại cái việc này. Và việc này tôi sẽ làm trong 2 năm tới, và tôi đã hứa điều đó để mà gây quỹ $1 triệu để giúp cho bà, cũng như là bà Kelly Tshibaka. Bà ta cũng là một trong những người đã đưa ra những kết quả bầu cử, là bà đã dẫn đầu khoảng trên 3.000 phiếu, nhưng mà cuối cùng không biết tại sao thì bà ta lại vô một cái tình trạng gọi là đang bị thua. Cho nên bà ta hứa là bà ta sẽ đưa cái hồ sơ kiện này lên tới tòa án liên bang cũng như là tòa án tối cao để kiện vấn đề này, và tôi cũng hứa với khách hàng của tôi là bà Kelly Tshibaka khoảng $1 triệu tôi gây quỹ để giúp cho bà như vậy. Cho nên đối với những công dân Hoa Kỳ, người Việt, gốc Việt, thì các bạn cần phải biết điều gì để bầu cử và phải chống lại cái chuyện này. Vì nếu không đó thì chúng ta sẽ vô tình bầu yes cho cái CV này đó, là chúng ta sẽ giúp cho những người những cái nhà tỷ phú, những cái nhà thương gia người nước ngoài mà chúng ta lại bỏ quên Hoa Kỳ, hoặc là bỏ quên những quyền lợi, và nhất là trong đó có quyền lợi của châu Á, trong đó có quyền lợi của Việt Nam và mối quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. My question for you is as PhoBolsaTV is always stay neutral in all circulations of evaluations, of opinions, of ideas. What would our Vietnamese or our audience do when they also have another view, like, wow, this is a Republican way of fighting in order to win over the Democrats, and this is another almost like agenda to promote Republican values and diminish democratic values. What do you have to say? Well, I would say personally, we should always vote no matter what side you're on. I mean, I myself, I voted for Barack Obama, and I also voted for President Trump. And I can truly tell you is that what the ranked choice voting system is unconstitutional. What makes us different than any other countries is that we have a constitution governed by laws. And what we have here is we have a political elite ruling class that are trying to change the Constitution, change the way we vote. I believe as if you're a Democrat, you would want to have a Democrat in office who is not going to change or alter his way or her way of thinking because he has a values that fights for his or her Democrat values. And I would want the same as a Republican. I would want to put a Republican in office that fights for his or her values and doesn't change, coming from a position of truth.
what we don't want is to have a politician that has no values, that has no moral compass and why he or she is there, but simply there just to stay in power. And that's why ranked choice voting is bad, because it's a gateway to keep the corrupted politicians into power. I would be against ranked choice voting. In fact, if you look at Alaska right now, we have Kelly Tshibaka who would have won with the traditional voting system, but ranked choice voting, as a senator, she will lose. However, Governor Sarah Palin, who's running for Congress, she's losing in a traditional voting system. However, with ranked choice voting, she would win. So again, we're against ranked choice voting because it is simply not constitutional. And the argument that we present today, it doesn't benefit Republican interests or a Democrat interest. It really represents the people's interests and what's constitutional. So whether I'm for ranked choice voting or against it, the Republicans will prevail, at least one candidate from it, and the Democrats will. But regardless, the new voting system, it doesn't come from a position of value. Anh trả lời rằng là tôi không cần biết bạn là đảng Cộng Hòa hay là đảng Dân Chủ, nhưng mà điều tôi quan tâm đó là mỗi đảng hoặc là mỗi thành viên của các đảng đều phải đi bầu, và cái mà chúng ta bầu là chúng ta bầu cho cái hiến pháp Constitution của Mỹ, của Hoa Kỳ. Bản thân tôi trước đây thì tôi thấy cái tốt hoặc là cái lý lẽ hoặc là cái phục vụ Hoa Kỳ tốt nhất trong Barack Obama thì tôi đã bầu cho ông ta, và sau đó tôi thấy cái điều tốt nhất trong ông Tổng thống Donald Trump thì tôi bầu cho ông Trump. Cái điều mà tôi cảm thấy rằng nguy hiểm ở đây đó là những cái người đứng và ủng hộ cái hệ thống bầu cử CV này, họ chỉ là những cái political power, những cái nhà cai trị chính trị. Họ muốn dùng cái hệ thống này để thay đổi luôn cả hiến pháp, là cái điều mà tôi chống. Đảng Dân Chủ các bạn có thể bầu và nhưng mà cái người đảng Dân Chủ thì giữ cái giá trị của họ, chứ các bạn chắc chắn sẽ không muốn thấy rằng cái người mà các bạn đầu với đảng Dân Chủ họ thương thuyết và họ thay đổi cái quan điểm chính trị của họ. Hay là đảng Cộng Hòa cũng giống như vậy, bạn không muốn là có một cái người đảng Cộng Hòa nhưng mà lên lại thay đổi giá trị của họ. Ví dụ như là những cái người Cộng Hòa đó thì họ thường không có làm theo những cách mà người Dân Chủ trước đây làm, nhưng mà bây giờ họ lại làm những chuyện như vậy, có nghĩa là họ đã thay đổi một phần nào cái quan điểm chính trị của họ. Thì đó là cái điều mà tôi không muốn thấy. Và tôi thấy rằng là một cái trong những cái điều mà quan trọng nữa, đó là khi mà những cái nhà tỷ phú, những cái tài phiệt họ muốn ủng hộ cái vấn đề RCV này, là họ muốn dung dưỡng những cái lãnh đạo tham nhũng, những cái lãnh đạo xấu, corrupted leader trong cái hệ thống. Ví dụ như ở Alaska đó thì bà Sarah Palin, bà có thể thắng nha nếu mà dùng cái hệ thống RCV, nhưng mà bà Sarah Rusalka này bà cũng có thể thua nếu dùng cái hệ thống này. Cho nên cái hệ thống này nó cho phép những người mà không có một cái giá trị gì cả, không có bất cứ một cái giá trị đạo đức nào cả ở trong cái cầm quyền chính trị. Cho nên đó là lý do tại sao tôi không cần biết đảng nào, nhưng mà nếu nó không có một cái giá trị đạo đức hoặc là một cái giá trị nòng cốt cốt lõi nào đó thì nó là một điều rất là nguy hiểm, và nhất là nó rất là vi hiến. Okay. Yes. So thank you for coming and share with us your thoughts on this, and we hope that in the future, when there is any way that you can help promote the Vietnamese politicians, training them in the way, or if you can help assist many of them into a preparation mode, so they can win, or what system benefit most of the country, we'd love to have your insight, contribution to the audience. Thank you, Matt. Thank you. Andrew, trong tương lai Andrew nói rằng là sẽ rất là welcome anh đến để mà chia sẻ những cái quan điểm, những cái điều mà anh học hỏi được, những kinh nghiệm quý báu đó cho cộng đồng, và nhất là trong vấn đề chuẩn bị cho những người
chính trị gia dòng chính Việt Nam muốn đi vào những cái dòng chính cao hơn, tốt hơn, gây quỹ mạnh hơn và cái độ thành công cao hơn thì chúng tôi sẽ thấy. Can you at least share one final thought on Hung Cao and why did he lose? What could have been done better? And also in with the position of Janet Nguyễn in California, what would make her to become a U.S. senator? Great. Well, first of all, Hung Cao is a good friend of mine, and he took his message to Washington by storm. The last election cycle, that seat lost by over 20%, and he came up short of, I think, about 6%. So he moved the party. He moved the needle significantly from a 20% defeat to a 6%. And I wouldn't be surprised if Hung Cao runs again and wins. Like I said earlier in the show, you have to be resilient. The fact that Hung Cao came in a primary against 11 other Republicans, each Republican had about $1 million more money than him and was campaigning on national television for a year. And he came in and talked about what he has done in the community, who he is as a veteran. Even Hung Cao invented the Easter egg for the blind. And every year at the White House Easter tradition celebration, they bring Hung Cao and all the blind children because they put Easter eggs that makes a sound that children run and they find in the egg. So he was interviewed on CNN, Fox News, MSNBC, because he's the inventor behind the Easter egg for the blind. And it's a White House tradition to have Hung Cao and his nonprofit organization to show up year after year. So Hung Cao has touched hearts of many, and even the Democrats alike. But I will say this: Hung Cao will probably have to run maybe for a second time, and I think he'll come out, a champion. Already, Fox News wants him to be a commentator on our relationship with Vietnam. A little bit more about Hung Cao too as well. He was a scuba diver when he was in the military, and he was the one that trained the Vietnamese military to take apart all the mines underground that we left behind in Vietnam War. So he's not only someone that's an expert in the military, but he continues to work right now in the Pentagon as a national security under the National Security Administration as a U.S. spy. But he is very bright, and he wants the best relationship for both Vietnam and America, and he's a strong leader. But I think he has a good chance of running again. You go and translate him first, and then I'll talk about Nguyen. Thank you. Andrew có hỏi anh một câu hỏi cuối cùng làm bonus cho quý khán thính giả về anh nghĩ như thế nào về ông Hung Cao, tại sao anh đã thua trong cái trận vừa qua, cũng như là làm thế nào để bà Janet Nguyễn, một người hiện bây giờ là thượng nghị sĩ của tiểu bang California, sẽ trở nên một thượng nghị sĩ của tiểu bang Cali tại Thượng viện của Hoa Kỳ. Trước hết với ông Hung Cao thì tôi nghĩ rằng ông Hung Cao là một người bạn của tôi và cũng là một người rất là tốt. Anh ta đã đem đến một cơn bão cho Nhà Trắng hôm vừa qua. Trước đây thì anh đã có tham gia chính trị và anh thu khoảng 20 điểm, nhưng mà kỳ vừa rồi thì anh thua chỉ có 6 thôi, có nghĩa là anh ta đã đem một cái con số từ 20 đến 6 là một con số phát triển rất là tốt. Mà nói dầu sao đi nữa thì mỗi cái ứng cử viên cho cái đảng Cộng hòa vừa rồi á, để trong vị trí của anh ai cũng đều có khoảng 11 triệu đô la, nhiều hơn của anh nữa. Nhưng mà anh Hung Cao đã có một cái tiếng vang và gây một sự chú ý tại Hạ viện cũng như là Thượng viện của Hoa Kỳ. Anh Hung Cao là một người đặc biệt. Tôi xin kể cho các bạn biết là một chút xíu là anh Hung Cao có một cái dự án mà anh ta là người sáng lập ra, đó là cuộc săn trứng và mỗi mùa phục sinh cho những trẻ em mù mắt, những em mù đó. Và Nhà Trắng kể từ lúc anh đưa ra chương trình đó cho đến bây giờ, mỗi cái cuộc mùa phục sinh thì họ đều mời anh Hung Cao và cái tổ chức phi lợi nhuận của anh đến để mà tổ chức cái chương trình này. Cái chương trình này nó đã đụng đến nhiều tấm lòng
mà trong đó có luôn cả người Cộng hòa nữa. Bởi vì sao? Là những cái trứng đó họ bỏ những cái âm thanh trong đó, và khi nó rung lên thì những cái trẻ mù nó nghe và nó sẽ đi kiếm những cái trứng đó và nó rất là thích thú. Anh Hùng Cao đã có những cái chương trình như vậy, và tôi nghĩ rằng nếu mà anh chạy đua một lần nữa thì chắc chắn là anh ta sẽ thắng, và tôi sẽ không ngạc nhiên về điều đó. Tất nhiên là trong quân đội, quá trình phục vụ của anh Hùng Cao trong quân đội, anh ta là một cái anh lính người nhái đó, anh là thợ lặn, và anh cũng là người đã chuyên ngành thợ lặn. Anh đã giúp cho lính ở Việt Nam tháo những cái bom nổ, những quả bom mà Hoa Kỳ đã để lại sau chiến tranh với Việt Nam. Và hiện bây giờ anh Hùng Cao cũng là một người làm việc với Pentagon để mà bảo vệ cho nền nội an của Hoa Kỳ. Nói một cách khác, anh Hùng Cao là một cái người lãnh đạo rất là mạnh mẽ. So as far as our state senator Janet Nguyen, which is very difficult to win in the state of California, and she came out victor, and we're proud of her. Her next step is obviously to run for Congress, and this will be emboldening the community, the Vietnamese community, both home and abroad at large. It's important that we would encourage Janet Nguyen, the state senator, to run for Congress, because she would be placed on the Foreign Affairs Committee, and she would be the person who's responsible for Vietnam. So in the Foreign Affairs Committee, each member of Congress is in charge of 3 countries, and I am very sure, without a doubt, that they'll put Janet Nguyen as the leader for the United States relationship with Vietnam. And I believe that should be tough. Should be tough on, on the CCP to make sure that they're not influencing Vietnam. And I think that should be a great champion for the Vietnamese business leaders to see how we can both help each other out with, the student exchange program. She would also be very strong with protecting American business owners abroad, making sure that they're being paid on time, making sure that they're being taken care of. And at the same time, she can also have the final signature to take away grants and scholarships and government subsidies, loans, but also she can also be the final signature to help them and give them more money for help. So I think she'll be the perfect police officer and friend to Vietnam. And right now, in fact, United States, we never had a Vietnamese representative on the Foreign Affairs Committee to represent Vietnam. And I think that it's been a long time, and the time is now. The time is now. We need to have a Vietnamese leader in Congress that's truly going to help our United States relationship with Vietnam. So we have to find a district that's close by, and we had to have her run, and we have to support her with all we can. Về cô Janet Nguyễn thì anh Michael Afro nói rằng là phải nói là thật sự rất là khó khăn cho cô Janet Nguyễn để mà có thể đạt được cái chức vụ thượng nghị sĩ của tiểu bang California, ở một cái tiểu bang coi như là đầy dân chủ, nhưng mà cô đã làm được, và phải nói là rất tự hào về cô cho cái chuyện đó. Bước tiếp theo của thượng nghị sĩ tiểu bang Janet Nguyễn đó là thượng nghị sĩ của tiểu bang tại Quốc hội của Hoa Kỳ. Đó là bước tiếp theo, và điều rất là quan trọng là chúng ta cần phải biết đó là khi mà một người là thượng nghị sĩ của Hoa Kỳ thì một thượng nghị sĩ sẽ được chia là sẽ lo cho 3 quốc gia trên toàn thế giới. Và chắc chắn là nếu mà cô Janet Nguyễn mà thắng và được trở thành một thượng nghị sĩ ở tại Thượng viện Hoa Kỳ thì cô ta sẽ là một trong những người đại diện và lo cho Việt Nam. Hãy nghĩ đến cái vai trò của cô ấy cho Việt Nam. Lo cho Việt Nam thì cô ấy sẽ sẵn sàng đứng lên chống lại những gì mà Trung Quốc đang làm và ảnh hưởng Việt Nam và ức hiếp Việt Nam như thế nào. Janet Nguyễn, cô ta sẽ trở nên một người lãnh đạo rất là mạnh mẽ. Cô ta sẽ giúp những cái chương trình giống như là chương trình hỗ trợ sinh viên, trao đổi sinh viên, những chương trình business, hỗ trợ doanh nghiệp trong nước và ngoài nước của Hoa Kỳ cũng như cả Việt Nam, và make sure là tất cả những doanh nghiệp đó họ sẽ được thanh toán tiền đúng thời gian, đúng lúc. Một trong những cái chương trình quan trọng nữa đó là cô ta sẽ làm một cái chữ ký cuối cùng cho những cái học bổng, quỹ hỗ trợ chính phủ
của Hoa Kỳ, nhưng đồng thời cô ta cũng là một cái chữ ký cuối cùng say no cho những cái quỹ hỗ trợ đó. Cô ta sẽ là cái người như vậy nếu như cô ta đạt được cái vị trí mà tôi nói. Cho nên nói một lần nữa, cô ta sẽ trở thành một cái cảnh sát viên, nhưng mà cũng đồng thời là một người bạn cho mối quan hệ của Hoa Kỳ và Việt Nam trong tương lai, nhất là trong cái ủy ban đối ngoại của Thượng viện. Thì nếu mà Việt Nam cũng đã rất là lâu rồi Hoa Kỳ chưa hề có một cái đại diện nào là người gốc Việt, cho nên đây là thời điểm Việt Nam cần có một người gốc Việt đại diện cho các bạn tại Thượng viện của Hoa Kỳ. Nó không những sẽ là đem mối quan hệ của Hoa Kỳ và Việt Nam lên một tầm cao hoàn toàn rất là cao, nhưng mà đồng thời nó cũng sẽ cho chúng ta thấy rằng là mối quan hệ sẽ được cải thiện rất là nhiều. Cho nên chúng tôi, nếu mà cô Janet Nguyễn muốn hợp tác với chúng tôi sẽ tìm ra những cái quận nào thích hợp cho cô, đặt cô vào đó để mà giúp cho cô tranh cử, và chắc chắn chúng tôi sẽ giúp cho cô để thắng cử. Yes, thank you very much, and it seems to be a good time for us to stop. Can you sing a Vietnamese song for us? I love you, PhoBolsaTV. Anh đã là từng người đã đến thăm Việt Nam. Andrew hỏi là anh có thể hát một bài hát nào để cho quý khán thính giả được không? Anh hát bài hát là Tôi yêu Việt Nam. I love Vietnam, right? I love PhoBolsaTV and Vietnam. No, Vietnamese food, that's it. Tôi yêu mến PhoBolsaTV và tôi cũng thích đồ ăn Việt Nam. Final words on saying. You know, thank you for having me, and it's a true honor and to be here with PhoBolsaTV. Each year, PhoBolsaTV grows an audience, and each year it rises in power. And one of the most impressive interviews when Lan was able to interview Dr. Oz. And not just anybody can have that privilege. So it shows that the members of the U.S. Senate, members of the U.S. Congress and the House, they're recognizing PhoBolsaTV as the most trusted news organization in the Vietnamese community. So thank you for that. Thank you very much for that nice comment and the reality. Thanks to you for your connecting and your effort. We highly appreciate you. Anh nói rằng là lời cuối cùng mà chia sẻ với các bạn thì tôi phải nói rằng rất là vinh dự để được mời lên PhoBolsaTV để nói chuyện và tiếp xúc với các bạn. Và một lần nữa là tôi cũng nhấn mạnh rằng là anh Vũ Hân Lân đã phỏng vấn được Dr. Oz, và điều đó nói lên điều gì? Điều đó nói lên rằng là cả Thượng viện của Hoa Kỳ cũng như là Hạ viện của Hoa Kỳ đã đánh giá rất cao về PhoBolsaTV, và họ cho rằng PhoBolsaTV cũng là một cái nền tảng tin tức đáng tin cậy nhất trên toàn thế giới trong cái người gốc Việt và người nói tiếng Việt. Cho nên qua đó chúng tôi rất là thích và rất là cảm ơn PhoBolsaTV. Mỗi năm các bạn đã tăng trưởng và số lượng view của các bạn càng tăng càng nhiều, và nhân viên cũng như là tiềm lực của các bạn. Cho nên chúc cho các bạn mỗi ngày càng thăng tiến hơn nữa. Thank you very much. Okay. And we'll see you next time. All the best. Thank you. JJ Cashback, hệ thống cashback giúp người dùng tiết kiệm khi ăn uống hoặc sử dụng dịch vụ có trong hệ thống. Có hoa hồng khi người dùng giới thiệu bạn bè và người thân đăng ký. Không cần vốn vẫn kiếm được tiền, không cần xài vẫn có tiền. Hãy cùng Tường Vi scan QR code để đăng ký miễn phí hôm nay.